Bạn có để ý hay không? Gần như mọi cuộc điện thoại ở Việt Nam đều bắt đầu bằng hai chữ quen thuộc, alo. Đó là câu cửa miệng của tất cả mọi người. Từ anh xe ôm gọi điện cho khách, bà mẹ gọi điện cho con, cho đến những cuộc điện thoại công việc. Ngay cả những streamer hay những người đi hát karaoke hay là những người dẫn đám cưới, khi thử micro cũng nói alo, alo, 123, 123. Tại sao lại là alo chứ không phải là xin chào hoặc là này có nghe thấy hay không? Vì sao một từ có gốc gác ngoại lai lại trở thành một thương hiệu quốc dân trong thói quen giao tiếp điện thoại của người Việt? Câu chuyện này bắt đầu từ hơn một thế kỷ trước, gắn liền với hành trình của chiếc điện thoại. Sự giao thoa giữa tiếng Anh, tiếng Pháp và tiếng Việt, và cả những dấu ấn từ thời kỳ Pháp thuộc. Chúng ta nói alo khi nghe điện thoại, bởi vậy nên hãy nói về chiếc điện thoại trước. Cuối thế kỷ 19, Alexander Graham Bell, người được coi là cha đẻ của điện thoại, đã giới thiệu chiếc điện thoại đầu tiên trên thế giới. Nhưng vấn đề đặt ra là khi nhấc máy thì mở đầu câu chuyện bằng từ gì? Bell khi đó chọn từ ahoy. Ahoy vốn là từ của giới thủy thủ dùng để gọi nhau ở trên biển, và giới thủy thủ thời này thì rất nổi. Một con tàu nhìn thấy con tàu khác ở xa thường hét lên ahoy, có nghĩa là có ai ở đó không? Ông Bell thấy hợp lý nên khi nhấc điện thoại, ông cũng nói ahoy để gọi người ở đầu dây bên kia. Vậy là trong những ngày đầu, khi nhấc điện thoại, người ta luôn nói ahoy. Thậm chí Graham Bell còn kiên quyết rằng từ đó phải được duy trì mãi mãi. Nhưng lịch sử lại rẽ sang một hướng khác. Sau khi ông Bell qua đời, nhà phát minh Thomas Edison, người nổi tiếng với bóng đèn điện, lại đề xuất dùng từ hello thay cho ahoy. Edison cho rằng hello phổ biến, dễ nghe, dễ nói và phù hợp với mục đích của điện thoại. Đó là kiểm tra xem người bên kia đã nghe máy hay chưa. Thế là hello đã dần lấn át ahoy, trở thành lời mở đầu quen thuộc mỗi khi có một cuộc gọi ở phương Tây. Và đến nay ở những nước nói tiếng Anh, khi nghe điện thoại, người ta vẫn nói hello, đơn giản, dễ dùng và dễ hiểu. Câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Khi lan sang châu Âu, đặc biệt là Pháp, người ta không dùng nguyên gốc hello mà dùng phiên âm thành alo, phiên âm kéo dài, nhẹ nhàng, dễ vang lên trong đầu dây bên kia. Alo trong tiếng Pháp có nghĩa là có ai nghe thấy tôi không? Hoặc anh có ở đó hay không? Nó vừa là lời chào, vừa là một cách để kiểm tra, kết nối điện thoại, vì ngày xưa điện thoại rất chập chờn. Và vì Pháp thời đó là một cường quốc có ảnh hưởng văn hóa rộng lớn, từ alo trở thành chuẩn mực trong giao tiếp qua điện thoại ở nhiều vùng đất nằm dưới sự cai trị của họ. Đầu thế kỷ 20, người Pháp mang điện thoại vào Đông Dương. Ban đầu, điện thoại chỉ phục vụ giới quan chức, thương nhân, tầng lớp thượng lưu ở Hà Nội và Sài Gòn. Những cuộc gọi đầu tiên đều bắt đầu từ alo theo đúng kiểu Pháp. Người Việt lúc này vốn quen với việc vay mượn những từ ngữ từ nước Pháp cho những khái niệm mới mẻ. Ví dụ như là cà phê cũng là một từ mượn của tiếng Pháp, ba ga cũng là một từ mượn của tiếng Pháp, ban công cũng là một từ mượn từ tiếng Pháp, com lê cũng là từ mượn từ tiếng Pháp. Và tất nhiên, alo cũng là một từ mượn từ tiếng Pháp. Nhưng khi đến miệng của người Việt, alo dần rút gọn, biến thành alo, alo. Chữ ô kéo dài của người Pháp thành ra ngắn gọn, dễ bật hơi hơn trong giọng nói Việt. Vậy là từ ấy trở đi trở thành một thói quen truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Vì sao người Việt vẫn giữ alo cho đến tận bây giờ? Thì có 3 lý do chính. Đầu tiên là nó dễ phát âm và dễ nghe. Alo chỉ gồm 2 âm tiết bật ra nhanh, A và lô, dễ nghe trong điều kiện sóng điện thoại ngày xưa chưa ổn định. Thứ hai là tính quốc tế. Alo không chỉ có ở Việt Nam. Người Pháp, người Ý, người Hy Lạp, người Ả Rập, người Nga cũng dùng alo khi nghe điện thoại. Thế là đi bất cứ đâu, bạn nói alo, người ta cũng hiểu bạn đang trả lời một cuộc gọi. Thứ ba, nó đã trở thành một thói quen. Một khi đã ăn sâu vào đời sống, từ alo trở thành phản xạ vô thức. Nhấc điện thoại lên, nhiều người chưa kịp suy nghĩ gì đã nói alo. Nó giống như khi thử micro, ai cũng nói alo 123 mà chẳng cần suy nghĩ, vì nó đã gắn liền với việc kiểm tra âm thanh. Người Việt không chỉ mượn alo mà còn biến nó trở thành một nét riêng. Ví dụ chúng ta hay nói alo Thanh nghe, hoặc alo có ai nghe thấy không? Alo mất sóng à? Cái alo ấy không đơn thuần là lời chào mà là tín hiệu để kết nối, là cách để chắc chắn rằng người kia đang lắng nghe mình. Trong ngôn ngữ đời thường, alo còn được mở rộng ra ngoài cái điện thoại. Ví dụ, alo, alo, còn ai ở đây không? Alo, tỉnh chưa đấy? Nó trở thành một từ đa dụng, vừa là lời gọi, vừa là cách để gây chú ý.
Ngày nay, điện thoại thông minh đã thay đổi nhiều thói quen, nhưng alo vẫn giữ đúng vị trí của mình. Từ Bắc đến Nam, từ già đến trẻ, từ thành thị đến nông thôn, hầu như ai cũng mở đầu cuộc gọi bằng alo. Vậy còn ở những nước khác, họ sử dụng những từ như thế nào? Nếu bạn hay xem phim Trung Quốc, bạn có để ý hay không? Người Trung Quốc khi nghe điện thoại thường nói "喂". Từ này ban đầu có nghĩa là "Ê, có nghe không?". Nó không phải là xin chào theo kiểu lịch sự, kiểu ni hao, mà là một từ để kiểm tra kết nối, giống như alo hay là hello. Điều thú vị là "喂" còn được giới trẻ Trung Quốc dùng trong đời thường như cách gọi bạn bè để tạo sự chú ý, chứ không chỉ giới hạn trong chiếc điện thoại. Nó nhanh, ngắn gọn, dễ nghe. Đó là lý do mà "喂" đã tồn tại bền bỉ hơn 100 năm nay cùng với điện thoại ở Trung Quốc. Người Nhật thì nổi tiếng với câu moshi moshi. Từ này bắt nguồn từ động từ mosu, có nghĩa là tôi nói đây. Khi lặp lại thành moshi moshi, nó mang nghĩa tôi đang nói, anh có nghe không? Người Nhật vốn lịch sự, nhưng trong điện thoại, moshi moshi lại trở thành cách nói thân mật, dễ nghe. Nó vừa là lời chào, vừa là cách xác nhận đường dây bên kia đã thông. Điều thú vị là moshi moshi chỉ dùng khi nói chuyện điện thoại, còn ngoài đời thì người Nhật ít khi dùng từ này để chào nhau. Ở Hàn Quốc, từ cửa miệng khi nói điện thoại đó là yomoshio, có nghĩa là xin hãy nghe này, hoặc có ai nghe thấy tôi không? Nó cũng giống như là alo hay là một cái từ là moshi moshi ở trong tiếng Nhật. Nó thiên về kiểm tra kết nối hơn là chào hỏi. Còn với những nước nói tiếng Anh như đã đề cập, hello chính là chuẩn mực. Đây là từ được Thomas Edison đề xuất từ cuối thế kỷ 19 và đến nay vẫn giữ nguyên. Hello vừa lịch sự, vừa phổ biến, lại dễ phát âm. Điều thú vị là ở Mỹ, ngoài hello, đôi khi người ta còn nhấc máy bằng cách nói thẳng "This is John" để giới thiệu mình tên là John, nhưng phần lớn vẫn bắt đầu bằng hello để giữ lịch sự. Ở Nga thì sao? Người Nga thì gần giống Việt Nam, nói alo. Phiên bản này thì không có gì lạ, bởi vì cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, Nga cũng chịu ảnh hưởng văn hóa Pháp khá nhiều. Và cho đến nay, trong tiếng Nga, alo vẫn là câu cửa miệng khi nghe điện thoại. Vậy là, dù vô tình hay cố ý, người Việt và người Nga lại đang cùng nhau nói một từ mỗi khi nhấc máy. So sánh như vậy để thấy, dù mỗi nước một kiểu, nhưng tựu chung, tất cả đều chọn những từ ngắn gọn, dễ phát âm, dễ nghe trong đường dây điện thoại. Người Việt chọn alo là hợp lý, vì nó ngắn gọn, bật hơi nhanh, dễ nghe. Pháp, Nga, Hy Lạp, Ai Cập, Ả Rập cũng nói alo và cũng đều dễ hiểu. Alo cũng mang dấu ấn lịch sử từ thời kỳ Pháp thuộc. Người Việt đã tiếp nhận và biến hóa nó thành alo ngắn gọn chứ không phải là alo trong tiếng Pháp. Ngày nay, nhờ Internet, điện thoại thông minh, sóng di động rõ ràng hơn, ta có thể nói xin chào khi nghe máy cũng chẳng sao. Nhưng alo vẫn tồn tại như một thói quen bền chặt, giống như một dấu ấn văn hóa gắn liền với các điện thoại từ thời xưa. Vậy là từ câu chuyện ngỡ như đơn giản, alo mà chúng ta nói đã đi qua một vòng thế giới. Từ câu đầu tiên, ahoy của Bell, hello của Edison, alo của Pháp đến alo của Việt Nam. Mỗi nước đều có một cách riêng. Và với người Việt Nam, alo quen đến mức nhiều người chẳng gọi điện thoại, gõ bàn phím, chat với người đối diện cũng gõ alo. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Alo, bạn có nghe rõ không? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.